Xin chào các bạn. Khi những cành hoa lan đã hết hoa là thời điểm thích hợp để các bạn tiến hành nhân giống cây. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống đơn giản và rất dễ. Với những cành hoa lan này, chúng ta sẽ hồi sinh rất nhanh. Những cành khô nên cắt bỏ. Và trên đây có những chồi nhỏ đang phát triển. Phần này sẽ giúp cho cây hồi sinh được những cây hoa lan nhỏ rất nhanh và dễ. Sau đó hãy sử dụng một tép tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn khử trùng, giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phục hồi rất tốt. Sau đó hãy bôi vào đây và nó giúp cho phần này được kháng khuẩn khử trùng và nó sẽ không bị thối trong quá trình hồi sinh. Phần tỏi này các bạn đừng bỏ đi. Sau đó hãy cắt nhỏ ra. Cho tất cả tỏi này vào lọ. Các bạn sử dụng gạo có chứa rất nhiều vitamin B và rất nhiều khoáng chất giúp cho hoa lan được hồi sinh rất tốt. Hãy dùng 3 thìa. Cho vào 500ml nước. Sau đó các bạn hãy cho vào nước tỏi này. Và hãy để trong 45 phút để những dưỡng chất có trong đây sẽ được nhiều hơn. Sau 45 phút, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó hãy đặt cành hoa lan vào đây và cho nước gạo và tỏi này vào. Hãy để trong 20 phút. Nó sẽ giúp cho phần này được kháng khuẩn khử trùng và cung cấp rất nhiều vitamin B, giúp cho cành hoa được hồi sinh rất dễ. Sau đó dùng phần nước còn lại để chăm sóc cho cây hoa lan này. Và nó là dưỡng chất hữu cơ rất tốt để giúp cho những cây hoa lan được phát triển xanh tốt và khỏe mạnh. Lá luôn xanh và rất khỏe. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần.
Khi hoa lan được chăm sóc theo cách này thì nó sẽ rất xanh và rất khỏe, giúp cho lá mới được phát triển lên rất xanh. Đây là dưỡng chất hữu cơ rất tốt. Sau đó hãy tưới nó vào gốc của cây để giúp cho rễ được phát triển khỏe mạnh hơn. Nó sẽ luôn được xanh và được khỏe hơn với loại dinh dưỡng này. Sau đó các bạn lấy ra, và đến lúc này những dưỡng chất có trong gạo và tỏi đã được cành hoa hấp thụ rất tốt. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ được mọc lên ngay tại đây rất hiệu quả. Phần này đã khô tự nhiên nên chúng ta sẽ không cần phải làm gì. Nhưng phần này thì các bạn sẽ phủ sáp nến lên đây. Nó sẽ bảo vệ cho phần này được khô lại và nó sẽ không bị thấm nước. Sau đó hãy cắt một vết xéo ở đây để giúp cho việc hút nước được dễ dàng hơn. Các bạn sử dụng mút cắm hoa. Và hãy đặt vào đây. Sử dụng nước lọc và hãy cho vào. Cách làm này các bạn chỉ cần kiểm tra để thêm nước ở đây. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Miếng mút này sẽ được hút nước lên để giữ ẩm cho cành hoa. Và nó sẽ giúp cho cây được hồi sinh rất nhanh. Dùng nắp nhựa không khoét lỗ đậy lại. Và đây là kết quả sau 5 tuần tiếp theo. Khi độ ẩm được duy trì tốt thì nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ được mọc lên từ cành hoa. Với phương pháp này, các bạn sẽ có được những cây hoa lan nhỏ được mọc lên. Và chúng ta hãy để cây ở những nơi có ánh sáng thì nó sẽ luôn giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh và nó sẽ được phát triển tốt hơn. Với những cành hoa lan thì đây là cành phụ, dinh dưỡng nhận ít hơn so với cành hoa lan chính, nên đây sẽ to hơn so với phần này là điều hoàn toàn bình thường. Nhưng khi các bạn chăm sóc tốt thì những cây hoa lan này nó sẽ được lớn và phát triển được nhanh. Một trong những cách rất đơn giản và rất tuyệt vời để các bạn có thể hồi sinh hoa lan. Chúng ta sẽ tiếp tục đặt vào đây và hãy nhớ kiểm tra nước ở đây.
Sau 27 ngày tiếp theo, hoa lan đã được phát triển lên rất xanh tốt và rất khỏe. Với cách làm này, các bạn chỉ thường xuyên kiểm tra nước ở đây. Và nó đã giúp cho những cây hoa lan được phát triển rất tốt và rất khỏe. Và những chiếc rễ đã được phát triển thêm. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển rất tốt. Với nhánh hoa chính thì lúc nào cũng sẽ to hơn với nhánh hoa phụ. Đây là điều hoàn toàn bình thường. Khi các bạn chăm sóc tốt thì cả hai nhánh hoa sẽ được phát triển những cây nhỏ đều rất tốt. Một trong những phương pháp rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan được phát triển nhanh và dễ hơn từ cành hoa. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục để cây hoa lan này vào vị trí cũ và không được dịch chuyển chậu cây. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Khi các bạn sử dụng những cách làm này, chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất nhanh từ cành hoa. Độ ẩm được duy trì tốt và đặt ở những nơi có nhiệt độ ấm áp thì nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ được phát triển. Và giai đoạn này chúng ta có thể yên tâm để trồng lại. Và điều này sẽ giúp cho cây được lớn nhanh và dễ hơn ở môi trường bên ngoài. Với những phương pháp khác nhau, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Đây là cành hoa chính nên cây sẽ to hơn cành hoa phụ, là điều hoàn toàn bình thường. Nhưng khi chúng ta chăm sóc tốt thì những cây hoa lan này đều phát triển và sinh trưởng tốt như nhau. Bây giờ các bạn sẽ tách ra để chúng ta trồng lại những cây hoa lan này để cây phù hợp và sống được tốt hơn ở môi trường bên ngoài. Các bạn hãy trồng lại bằng vỏ thông. Với những cây hoa lan nhỏ, chúng ta trồng lại và chăm sóc tốt thì cây sẽ phát triển được rất nhanh. Hy vọng từ những cách làm đơn giản và rất dễ này sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều để hoa lan được phát triển nhanh và dễ hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.